Đi đi ăn ra đi con. Đúng rồi, hai bên má nữa nè. Cả hai bên, rửa hai bên má. Đúng. Đấy, đứng yên. Con ăn được không? Lê sinh ra đời vào lúc 11:30, còn con là 9:55 tối.
Đi rửa tay đi con. Wow. Đó, đâu có vỏ ăn ngon hơn. Sao cậu chơi xe xong sao ông không đậu xe á? Mô hình chứ. Xe rồi thấy chưa? Cuối cùng mình cũng đã vượt. Ở đâu rồi? Em đi tiếp. Cháu nghe nè. Ôi, ông mua cái loa này trước khi cái loa này rồi con 3 tuổi và con 7 tuổi. Yeah. Đi lại ăn cơm nè. Lấy cái đũa đi, cái đũa để gắp rau cho. Cà rốt nha. Chút nữa. Cái xe ở đâu? Cái xe ở đây nè. Sao?